Độc Cô Cửu Kiếm, đỉnh cao nghệ thuật kiếm pháp Kim Dung. Độc Cô Cửu Kiếm là một bí kíp kiếm thuật chí cao trong bộ tiểu thuyết kiếm hiệp Tiếu Ngạo Giang Hồ của Kim Dung, do nhân vật không xuất hiện trực tiếp trong tiểu thuyết có danh xưng là Độc Cô Cầu Bại sáng tạo nên. Và có hai nhân vật được xem là truyền nhân lưu giữ kiếm pháp này là Phong Thanh Dương và Lệnh Hồ Sung. Độc Cô Cửu Kiếm dựa trên triết lý cao thâm của đạo gia để hình các chiêu pháp sử dụng kiếm thuật một cách linh hoạt theo phương châm dùng vô chiêu để thắng hữu chiêu. 1. Kiếm ma Độc Cô Cầu Bại. Trong tiểu thuyết Kim Dung, Độc Cô Cầu Bại chỉ xuất hiện qua lời kể của các nhân vật khác như Phong Thanh Dương trong tiểu thuyết Tiếu Ngạo Giang Hồ và trong tiểu thuyết Thần Điêu Hiệp Lữ khi con thần điêu, người bạn trong những năm còn sống của Độc Cô Cầu Bại đã đưa Dương Quá đến mộ ông và nhờ đó học được triết lý kiếm thuật của ông và có được cây kiếm được chôn cùng lúc ông mất. Võ công của ông phải nói là thiên hạ vô song. Ông đem tất cả tinh hoa kiếm pháp của mình hội tụ trong Độc Cô Cửu Kiếm, một loại kiếm pháp thần thông biến hóa khiến người khác phải thán phục, gọi ông là kiếm ma Độc Cô Cầu Bại. Mục đích luyện võ của ông là báo thù kẻ hại cha mẹ mình là Bạch Thành Trung. Sau khi báo thù rửa hận, ông tung hoành giang hồ suốt một đời mong muốn bại một lần dưới tay người khác nhưng không được. Ông hoàn toàn không có đối thủ, đến cuối cùng lại chết trong cô độc nên mới có cái tên Độc Cô Cầu Bại. 2. Triết lý kiếm pháp của Độc Cô Cầu Bại. Triết lý kiếm thuật của ông có 3 điểm. Lúc còn trẻ lòng đầy nhiệt huyết và sức mạnh nhưng thiếu sự chín chắn, trưởng thành thì nên sử dụng một thanh bảo kiếm sắc, nhẹ và linh hoạt. Khi trưởng thành, đạt độ chín chắn của suy nghĩ và sức mạnh, hãy sử dụng thanh kiếm sắc nặng nề và không sắc bén. Khi già đi, kiếm pháp và suy nghĩ đã đạt đến cảnh giới thì chỉ cần dùng một thanh kiếm gỗ hoặc tay không vẫn thắng được kẻ thù. Lúc đó bất cứ thứ gì cũng có thể là kiếm. Độc Cô Cửu Kiếm căn cứ vào những loại binh khí khác nhau mà có chiêu thức ứng phó khác nhau. Một điều tố quan trọng cần chú ý đó là những đối thủ không dùng binh khí. Vì những cao thủ không dùng binh khí thì tất nhiên nội công, chưởng pháp hoặc quyền cước của họ rất lợi hại, nếu không muốn nói là đạt đến cảnh giới cao siêu của võ thuật. Tất nhiên binh khí của Độc Cô Cửu Kiếm đó chính là kiếm. Kiếm vừa nhanh nhẹn, vừa linh hoạt, vừa sắc bén, có độ sát thương rất cao. 3. 9 loại chiêu thức của Độc Cô Cửu Kiếm. Ngoài tổng quyết thức gồm 3.000 chữ viết về 360 quy tắc biến hóa chung như di chuyển, tấn công dựa trên các quy luật biến hóa của bát quái trong kinh dịch, quy mùi qua vô vọng tới đồng nhân sang đại hữu, giáp chuyển sang bính, bính chuyển sang canh, canh chuyển sang quý, tý sửu giao nhau, thìn tỵ giao nhau, ngọ mùi giao nhau. Phong lôi là một lần biến, thủy hỏa là một lần biến, càn khôn đối nhau, chấn đòi đối nhau, ly tốn đối nhau. 3 thêm thành 5, 5 thêm thành 9. Nếu quên mất một chiêu trong phần này sẽ không luyện được phá đao thức. Độc Cô Cửu Kiếm còn có 8 loại chiêu thức ứng với cách phá giải những loại binh khí khác nhau. 1. Phá kiếm thức là cách phá giải kiếm pháp của các kiếm phái trong thiên hạ. Tuy chỉ có một chiêu nhưng thâu tóm toàn bộ kiếm pháp quan trọng của các phái khác. Được gọi là vô chiêu nhưng thực ra là lấy chiêu thức kiếm pháp phổ biến trong thiên hạ làm chiêu thức cơ bản. 2. Phá đao thức. Chiêu này để phá giải đơn đao, song đao, liễu diệp đao, quý đầu đao, phá đại đao, trảm mã đao. 5. Lấy nhẹ khắc chế nặng, lấy nhanh thắng chậm. 3. Phá thường thức. Phá giải cả trường thương, đại kích, xà mâu, tề mi côn, bạch lạp can, thiên trượng và các loại binh khí dài khác. 4. Phá tiền thức. Đây là cách phá giải cương tiên, thiết giảng, điểm huyệt quyết quay tử, nga mi thích, trụy thủ, bản phủ, thiết bài, bắt giác chùy, thiết chùy và các loại binh khí ngắn khác. 5. Phá sách thức. Dùng để phá giải trường sách, đoạn tiên, tam tiết côn, cửu tiết côn, thiết liễn, liễn tử thương, ngư bổng, lưu tinh chùy, xích và các loại vũ khí mềm khác. 6. Phá chưởng thức là công phu phá giải quyền, cước, chỉ, chưởng của đối thủ. Đối phương tay không địch với trường kiếm thì dĩ nhiên võ công họ vô cùng cao thâm. Phàm là những cao thủ võ học, võ công đến mức thượng thừa thì trong tay có binh khí hay không cũng chẳng khác nhau là mấy. Để địch lại các loại quyền pháp, chỉ pháp, chưởng pháp, cước pháp trong thiên hạ quả là vô cùng khó khăn. 7. Phá tiện thức là cách hóa giải các loại ám khí. Muốn luyện chiêu này trước hết phải học phân tích hướng gió để xác định hướng ám khí bắn tới. Chẳng những dùng trường kiếm để gạt mọi thứ ám khí của địch bắn tới mà còn mượn đà của đối phương để phản kích lại. Tức là dùng chính ám khí mà địch bắn tới để bắn ngược lại hắn.
Lệnh Hồ Xung lúc bị 15 đại cao thủ võ lâm vây quanh trong miếu Diệp Vương, dù mất hết nội lực vẫn sử dụng một chiêu kiến xuất thần đâm mù mắt của họ. 8. Phá khí thức. Chiêu thức này là để đối phó với những đối thủ có nội công thượng thừa và nó phải phát xuất ra ở tinh thần. 9. Tổng quát thức là các quy luật chung, các quy tắc biến hóa trong kiếm thuật, di chuyển, quan sát, tấn công. Các biến hóa trong tổng quát thức dựa trên các quy luật biến hóa của bát quái trong kinh dịch với 360 cách biến hóa. Video chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới xe hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video khác nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.